nói đến Trần Quốc Tuấn mà không nhắc đến Trần Quang Khải là không được. Trần Quang Khải xuất thân cao quý hơn Trần Quốc Tuấn, bởi vì ông là một hoàng tử, là con ruột của vua. Tuổi thơ của ông khá bất hạnh, vừa lọt lòng là bị động kinh. Trần cảnh lo sốt gió. Các bạn có làm cha thì mới hiểu được lòng cha như thế nào. Đến khi ngự y bó tay thì ông đành cầu may, cầm thanh thượng phương bảo kiếm và áo thượng hoàng để bên cạnh Quang Khải và nói: "Con cưng, hãy mau khỏi bệnh, rồi ta ban cho thanh kiếm với cái áo để cho con chơi nè." Quả nhiên Quang Khải sau đó khỏi bệnh một cách thần kỳ, mà đến ngày nay y học vẫn chưa tìm ra được nguyên nhân. Trần Cảnh biết mình nói hớ, liền chữa cháy: "Con khỏi bệnh rồi hả? Mà kiếm truyền ngôi thì không thể trao bừa được đâu con à. Thôi con lấy cái áo đỡ đi, để lại thanh kiếm cho ta nha." Nhóc Quang Khải đáng thương, vừa đẻ ra là bị bố trôn rồi. Nói chung cậu được trời phú cho nhiều thứ lắm, đặc biệt là vô cùng thông minh đỉnh ngộ, có thể hiểu được nhiều ngôn ngữ, bắn tiếng dân tộc thiểu số như là đọc rap vậy. Lớn lên, cậu bé Quang Khải trở thành tướng quốc thái úy, chức còn cao hơn cả đại sư huynh Trần Quốc Tuấn nữa. Trần Quang Khải và Trần Quốc Tuấn không ưa nhau ra mặt, do hai gia đình hiềm khích sẵn từ trước rồi. Nhưng Quốc Tuấn nghĩ huynh đệ trong nhà thì phải hòa thuận, vả lại giặc ngoại xâm đang rình rập, tốt hơn là nên đoàn kết với nhau. Thế là Tuấn rủ Khải đi chơi thuyền một ngày, rồi lại tắm cho cậu em. Mối quan hệ giữa hai anh em nhà này từ đó càng thêm khăng khít. Một hôm, sứ giả Sài Thung theo lệnh vua Nguyên đi qua Đại Việt. Cái tên này rất là kiêu ngạo. Khi mới đến, hắn cưỡi ngựa đi thẳng vào cửa Dương Minh, bất chấp luật lệ của nhà Trần là ai cao quý đến đâu, khi đi qua cửa này cũng phải xuống ngựa. Quân lính ngăn lại, Thung dùng roi ngựa quất họ bị thương ở đầu. Vua Trần đã yến tiệc, hắn cũng không thèm tới vì không phải chỗ hắn thích. Nhà vua cũng phải đích thân gửi thư xin lỗi, rồi hứa sẽ đổi địa điểm. Năn nỉ mãi hắn mới thèm đi. Rồi vua cho Quang Khải đến tiếp chuyện. Hắn nằm khển không ra. Đến khi Khải vào tận phòng thì hắn cũng chả thèm ngồi dậy. Quang Khải ra về mà máu nóng sục sôi bốc rần rần. Trần Quốc Tuấn tình cờ đi ngang qua, nghe thấy liền hỏi: "Khải hiền đệ, tiếp đón Sài Thung như thế nào rồi?" Quang Khải tức tối. Hắn ta hiếp đáp đệ: "Huynh vào mà giải quyết đi." Quốc Tuấn lắc đầu, vỗ vai Quang Khải: "Đệ cứ để cho huynh, đệ kinh nghiệm còn non lắm." Quốc Tuấn sau đó cạo đầu, mặc áo vải, đến sứ quán. Ông đi thẳng vào trong phòng. Thung thấy thế liền đứng dậy vái chào, rồi vội vàng mời ngồi. Mọi người đều kinh ngạc hết sức. Hóa ra cạo đầu mặc áo vải là hình dạng nhà sư phương Bắc. Ông ngồi xuống pha trà cùng uống với hắn. Người hầu của Thung cầm mũi tên đứng sau Quốc Tuấn, chọc vào đầu đến chảy máu. Nhưng sắc mặt Quốc Tuấn vẫn không hề thay đổi. Khi trở về, Thung ân cần ra cửa tiễn ông. Nhưng dù mình có hòa nhã như vậy thì Mông Cổ vẫn cứ đánh thôi. Cái tụi này nó hiếu chiến xưa giờ rồi. Lúc ấy độ phủ sóng của Mông Cổ trên địa cầu còn nhiều hơn Viettel, Mobifone, Trấn Thành với Hoài Linh cộng lại nữa. Dĩ nhiên nhà Trần biết điều đó, nhưng mà chứ đừng có nhây với Việt Nam nha, ok? Quân Mông Cổ sang Đại Việt lần 2 khí thế cực kỳ hùng hậu. Trần Quang Khải đang ngủ trên thuyền thì vợ ông là Phụng Dương công chúa đánh thức. "Nè, bà làm cái gì đó, tôi đang ngủ mà. Ông dậy giùm tôi một cái, thuyền nó cháy rồi kìa ông ơi." Thế là hai vợ chồng cuống cuồng chạy sang thuyền khác, suýt chết. Quân Trần sau đó thua liên tiếp. Thua thì đã sao? Thua keo này thì ta bày keo khác thôi. Từ từ cũng sẽ có lúc thắng. Đường dài mới biết ngựa hay. Và Trần Quang Khải quả thật là một con ngựa hay.
là bạch mã hoàng tử của gia tộc, chứ không phải là kiểu con nhà giàu ăn chơi lêu lỏng, khi có giặc đến thì chui vào chăn mà khóc. Trong giai đoạn này của cuộc kháng chiến thì Trần Quốc Tuấn có nhiệm vụ đưa vua đi trốn, còn Trần Quang Khải làm nhiệm vụ cản địa, chặn lại Nghệ An. Ông trộm nghĩ trọng trách trong tay mình thì quá nặng nề, nhưng nhất định không để Tuấn huynh và mọi người trong gia tộc thất vọng được. Ông gầm lên: sát thác! Quân Mông Cổ của Toa Đô đánh mãi không hạ được hoàng tử Khải, lương thì hết dần. Bế tắc quá, bèn rủ Ô Mã Nhi rút quân. Trần Quang Khải ngay lập tức đăng tin này lên Facebook của group nhà Trần. Vua Trần bấm like liên tục, rồi huy động Trần Nhật Duật và Trần Quốc Toản đem 5 vạn quân đi Hàm Tử tiếp viện. Đến nơi gặp tàn binh Mông Cổ, hai ông quẩy một trận tưng bừng, giặc chết vô số kể. Kế đó Trần Quang Khải tiếp tục tấn công bến Chương Dương, là nơi Mông Cổ neo đậu đại đội thuyền của nó, dụ thoát quan ra khỏi Thăng Long, rồi phang cực lực quân của nó luôn. Thế là trong vòng chỉ có 2 tháng, hoàng tử Trần Quang Khải đại phá quân Nguyên tận 2 lần tại Hàm Tử và Chương Dương, nên khí thế quân nhà Trần được bơm rất mạnh. Sau đó thắng nhiều trận liên tiếp và đuổi được thoát quan về Trung Quốc, chấm dứt cuộc xâm lăng lần thứ 2 của quân Mông Cổ. Sau chiến thắng này, triều đình luận công ban thưởng. Trần Quốc Tuấn có công lớn nhất, được phong tước Đại Dương. Trần Quang Khải cũng được xếp công thần hạng nhất. Ông tiếp tục phụng sự triều đình cho đến khi mất. Tại đền Thái Di ở Hoa Lư, Trần Quang Khải cùng với Trần Quốc Tuấn cũng được đúc tượng thờ chung. Bạn nào có đi qua đường Trần Quang Khải thì hãy nhớ về vị hoàng tử tài hoa văn võ song toàn này nhé. Redick Phạm Vĩnh Lộc. Người đọc Đạt Phi.